萧炎闭关期间，天明老对冥河盟的猛攻，星陨阁节节败退，众并不想与熊战鱼死网破，因此退出，顷刻间扭转战局。Thời gian qua đi, không lâu sau, Tiêu Viêm bây giờ đã tới băng Hà Cốc. Chỉ trong chớp nhoáng, Tiêu Viêm đã mang theo cơn lửa hận của mình xuất hiện. Thấy Tiêu Viêm vừa tới, cái tên băng Hà tôn giả liền sợ tới xanh sẩm mặt mày. Ngay lập tức, lão ta cầu xin Tiêu Viêm tha mạng. Chẳng những thế, lão ta còn phủ sạch quan hệ với Thiên Minh Tông. Đáng tiếc, lão ta hối hận đã muộn. Trước cơn lửa giận của Tiêu Viêm, chỉ trong nháy mắt, dùng một cái nắm tay nhẹ nhàng, không ít tên yếu ớt thân thể đã liền nổ tung. Cuối cùng đến băng Hà tôn giả, lão ta muốn tự bạo thì đáng tiếc, kết cục của lão ta cũng giống với Phong tôn giả, thân thể cứ thế hóa thành tro bụi. Tiếp theo, cảnh tượng lại một lần nữa thay đổi. Tiêu Viêm bây giờ đã có mặt ở tại Thiên Minh Tông, đối diện với đám người đã trực tiếp ra tay với Tinh Vận Các, cơn lửa giận của Tiêu Viêm cũng lên tới đỉnh điểm. Chỉ trong thoáng chốc, anh ấy đã ra tay, toàn bộ người của Thiên Minh Tông muốn lao lên thì đều bị Tiêu Viêm đập cho bay màu, thân thể hóa thành tro bụi. Thậm chí là cái tên tông chủ mới, cho dù là nhất tinh đấu thánh sơ kỳ, hắn muốn ra tay ngăn cản, đáng tiếc hắn ta cũng chẳng thể làm được gì. Vừa gặp nhau, Tiêu Viêm đã liền lao lên chiến với lão ta một trận ra trò, nhất thời giữa không trung lại một lần nữa bùng nổ. Tuy vậy, trận chiến đấu thánh kia cũng chẳng kéo dài được lâu, chỉ trong nháy mắt, khi đại chiến bùng nổ, tên đấu thánh sơ kỳ kia đã tỏ ra yếu thế. Sau đó, hắn ta bị Tiêu Viêm đập cho bầm dập, thương thế chẳng khác gì Thiên Minh lão yêu khi trước, thân thể đã hoàn toàn mất sức phản kháng. Cứ như vậy, hắn ta chỉ biết nhìn từng người ngã xuống. Cuối cùng, Thiên Minh Tông bị diệt, tên tông chủ mới đương nhiệm cũng trở thành kẻ đương trước ngắn nhất trong lịch sử. Hắn bị Tiêu Viêm một xích lấy mạng. Thiên Minh Tông cũng hoàn toàn sụp đổ sau lưng Tiêu Viêm. Từ đây, không còn Thiên Minh Tông cũng như băng Hà Cốc và Phong Lôi Các. Thời gian qua đi, không lâu sau, cảnh tượng Tinh Vận Các bây giờ đã trở lại vẻ nhộn nhịp và sầm uất vốn có của nó. Hiện tại, tất cả đang tập trung khôi phục lại mọi thứ sau trận chiến vừa rồi. Rất nhanh, cảnh tượng đã chuyển tới bên trong đại điện. Lúc này, mọi người đang đứng ở trước sảnh lớn và cùng nhau bàn bạc. Một lúc sau, chỉ thấy Dược lão mang theo vẻ mặt âm lạnh nói: Thiên Minh Tông cùng các thế lực hình thành nên Minh Hà Minh đã hoàn toàn bị tiêu diệt. Tiêu Viêm, tiếp theo ngươi muốn làm gì? Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu đáp: Minh Hà Minh chỉ là chuyện nhỏ, để đối đầu hồn điện, chúng ta cần một lực lượng lớn hơn. Lão sư, con có ý này, chúng ta sẽ cùng nhau kết hợp lại và tạo ra một đại liên minh chân chính. E rằng việc này sẽ rất khó, thế lực của hồn điện quá mạnh mẽ, còn ai dám đối đầu với bọn chúng? Chính bởi vì hồn điện quá mạnh, cho nên chúng ta mới có cơ hội. Ta muốn tới Đan Tháp trước. Từ xưa tới giờ, Đan Tháp là thế lực hận hồn điện nhất. Sức mạnh thật sự của Đan Tháp nằm ở Tiểu Đan Tháp. Khi xưa, tháp chủ Tiểu Đan Tháp từng bị chính đệ tử của mình liên hợp với cường giả hồn tộc ám sát. Tiêu Viêm, ta sẽ cùng con đi tới Đan Tháp, nhưng muốn mấy lão già ngoan cố này đồng ý liên minh cũng không đơn giản đâu. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu. Sau đó mọi người lại tiếp tục đề xuất việc liên minh cùng Hoa Tông và Phần Viêm Cốc. Đến đây, Dược lão lại tiếp tục nói: Hoa Tông có 2 vị thái thượng trưởng lão bán thánh, họ từng nợ ta một món nợ ân tình, lại thêm quan hệ của ngươi với Vân Vận, muốn Hoa Tông gia nhập liên minh cũng không khó. Về Phần Viêm Cốc, họ cũng có một vị lão tổ bán thánh cao cấp, lão ta lúc trẻ từng bị thương nặng để lại di chứng. Nếu như có thể giải quyết vấn đề này thì với tính tình của hắn tất nhiên sẽ đồng ý. Biết được chuyện này, Tiêu Viêm cực kỳ hưng phấn, hắn hạ quyết tâm đáp: Được rồi, việc liên minh phải hoàn thành trước khi Tịnh Liên yêu hỏa xuất thế, ta sẽ đến Phần Viêm Cốc trước. Lão sư, người đến Hoa Tông, sau đó chúng ta sẽ cùng nhau hội ngộ ở Đan Tháp. Nghe lời của Tiêu Viêm, Dược lão của mọi người cũng lập tức gật đầu, trong mắt tràn đầy quyết tâm. Cứ thế, cảnh tượng nhanh chóng qua đi. Mấy ngày sau ở tại Hoa Tông, chỉ thấy Dược lão đã tự mình đích thân đi tới. Rất nhanh, ông đã cùng Vân Vận trao đổi. Tuy nhiên, Vân Vận mặc dù là tông chủ, thế nhưng người quyết định có liên minh với Tinh Vận Các hay không lại là 2 vị thái thượng trưởng lão. Bởi vậy mà chẳng bao lâu sau, vị thái thượng trưởng lão trẻ trung xinh đẹp cũng tới, thân hình mềm mại và uyển chuyển, khẽ lướt qua Dược lão. Vừa khi người này xuất hiện, tất cả đệ tử của Hoa Tông phải lập tức hành lễ. Ánh mắt Dược lão cũng nhìn chăm chăm vào bà ta. Nhất thời, khi người này vừa xuất hiện, Dược lão liền nói với bà ta mình muốn thành lập liên minh để chống lại hồn điện. Thế nhưng, người kia tính tình rất nóng nảy, vừa nghe thấy vậy, bà ta cùng Dược lão liền trao đổi vô cùng gay gắt, cứ như là sắp chiến với nhau tới nơi. Điều này cũng bởi đại trưởng lão lo ngại hồn điện quá mạnh. Nghe vậy ở gần đó, Vân Vận cũng phải lên tiếng thuyết phục, nàng cho rằng đây là cơ hội để Hoa Tông phát triển. Cuối cùng, sau một hồi trao đổi qua lại với Dược lão, vị thái thượng trưởng lão lạnh lùng, quyền lực nhất, đưa ra quyết định ngắn gọn nói: Được, chúng ta sẽ gia nhập liên minh đối phó hồn điện. Cùng lúc đó, trong đại điện của Phần Viêm Cốc, Tiêu Viêm lúc này đã có mặt cùng với Hỏa Nhi và Đứng Chấn. Rất nhanh vừa gặp, Tiêu Viêm đã liền nói cho họ biết kế hoạch của mình. Đang trong lúc mọi người nói chuyện thì từ đâu vị lão nhân tên Hỏa Vân của Phần Viêm Cốc đã tới. Vừa đến, ông liền đi nhanh về chỗ Tiêu Viêm và tháo kính của mình xuống nhìn qua Tiêu Viêm một lượt rồi nói: Tự dưng không có việc gì lại đi kiếm chuyện với hồn điện, hay là để hắn cưới Hỏa Nhi đi, lão phu sẽ đồng ý. Lão tổ, bọn họ nói nếu như người đồng ý việc liên minh, bọn họ có thể giải quyết mầm họa trong cơ thể người. Vậy nếu không đáp ứng thì sao?
Nếu không đáp ứng, Tiêu Viêm nói hắn vẫn sẽ ra tay giúp lão nhân gia ngài. Lão tổ Hỏa Vân nghe vậy thì khựng lại, vẻ mặt thay đổi nói: tiểu tử này cũng khá đấy, đã nhiều năm không lộ diện rồi, không biết có còn ai nhớ tới danh tiếng của Hỏa Vân lão tổ ta không? Dứt lời, trên tay ông ta từng cỗ hỏa diễm nóng cháy xuất hiện, uy phong của lão như bao phủ toàn bộ đại điện của phần Viêm Cốc. Nhìn thấy lão như vậy, trên gương mặt Tiêu Viêm hiện lên một nụ cười nhẹ, vẻ tự tin vốn có cũng ngập tràn trong ánh mắt. Cứ như thế, cuộc đàm phán thành công, hai đồng minh lớn đã đồng ý. Tiếp theo, Tiêu Viêm và Dược lão quyết định phải giải quyết mắt xích quan trọng nhất, đó chính là đan tháp. Không lâu sau, hai thầy trò đã có mặt ở tại Thánh Đan Thành. Vừa tới đan tháp, tam đại cự đầu đã ra đón tiếp họ nồng nhiệt. Nhất là Huyền Không Tử, lão đi về phía Dược lão liên tục thì thầm to nhỏ. Còn Huyền Y, nàng chỉ bệ lẽn từ xa nhìn nam nhân tóc bạc kia mà thôi. Sau màn hàn huyên, Dược lão vào thẳng vấn đề liên minh. Nghe xong, ba người lập tức nhíu mày. Huyền Không Tử nói: ngươi cũng hiểu rõ sự ngoan cố của mấy lão già kia mà. Huyền Y cũng cất giọng: nếu như có lão tổ ở đây thì chuyện này sẽ dễ dàng hơn nhiều, một câu của lão nhân gia sẽ có thể quyết định. Dược lão ngạc nhiên hỏi: lão già kia lại mất tích sao? Đáp lại, cả ba cười khổ gật đầu. Đến đây, Tiêu Viêm tò mò hỏi lão tổ là ai. Nghe vậy, Huyền Không Tử bắt đầu kể. Theo lời ông, lão tổ là người sáng lập đan tháp, có quyền lực tuyệt đối. Bản thể của lão là một viên đan dược, đó là một viên cửu phẩm huyền đan bị biến dị do một vị tiền bối luyện chế ra. Khi tiền bối đó ngã xuống, một tia thần trí của ông nhập vào viên đan dược, khiến nó hóa hình người và trở thành thủ hộ của đan tháp. Lão tổ này rất độc đáo, thích thể nghiệm nhân sinh bằng cách tìm các thai phụ đã bỏ mạng, rồi lấy linh hồn nhập vào thai nhi. Khi thai nhi sinh ra, người đó lại lớn lên và sống một cuộc đời bình thường. Tiêu Viêm nghe xong liền trợn mắt há hốc mồm. Tuy nhiên, mọi người lại tiếp tục thảo luận. Cũng vì lão tổ mất tích, quyết định giờ thuộc về đại trưởng lão viện ở tiểu đan tháp. Rất nhanh, cả nhóm tiến vào tiểu đan tháp, một không gian riêng biệt chứa đầy dược liệu quý hiếm. Ba người Huyền Không Tử đi thông báo, vài giờ sau quay lại với một tin tốt và một tin xấu. Tin tốt là cuộc bỏ phiếu đã hòa, nhưng 3 ngày tới là thời điểm bầu một trưởng lão mới. Người này sẽ là người đưa ra lá phiếu cuối cùng, người đó rất có thể sẽ là Hậu lão quái. Nghe vậy, Dược lão nhíu mày hỏi: Hậu lão quái sao? Huyền Không Tử đáp: đây chính là lão gia hỏa từ trước tới nay nhìn ngươi không vừa mắt đó. Nếu hắn trở thành tân trưởng lão, tuyệt đối hắn sẽ chọn phiếu trống. Chỉ cần làm cho Hậu lão quái không thể trở thành tân trưởng lão là được. Dược lão ngươi không có tư cách, nhưng Tiêu Viêm có, hắn là quán quân của đan hội, hắn đã có đủ tư cách. Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Dược lão gật đầu. Đúng lúc đó, từ bên ngoài Hậu lão quái cũng đi vào. Nghe đến chuyện Tiêu Viêm muốn tranh đoạt với mình, lão già kia mặt biến sắc. Lão ta nhìn qua hai thầy trò Tiêu Viêm một lượt. Ngay sau đó, lão ta bắt đầu mỉa mai Tiêu Viêm và Dược lão một chút. Đáp lại lão ta, hai thầy trò Tiêu Viêm vô cùng cứng rắn. Bởi vậy, giữa hai bên liền nổ ra một trận tỉ thí xem ai mới là người có tư cách đứng vào hàng ngũ trưởng lão của đan tháp. Cuối cùng, một hồi võ mồm trôi qua, lão già khọm kia liền đuối lý. Cuối cùng, hắn chắp tay vào chiếc lưng còng rồi rời khỏi đại điện. Nhìn theo bóng dáng lão rời đi, trong mắt Tiêu Viêm tràn ngập quyết tâm, nhất định cuộc chiến tới đây, anh ấy sẽ đánh bại lão già thất bé kia. Rất nhanh, mọi người cũng tiến hành bàn bạc cho trận chiến ngày mai. Theo lời mấy vị trưởng lão của đan tháp, Tiêu Viêm muốn thắng Hậu lão quái, nhất định phải luyện chế ra cửu phẩm đan dược. Đáp lại, Tiêu Viêm cũng liền nói mình nhất định có thể làm được, vẻ tự tin tràn đầy trong ánh mắt. Đến đây thì hết tập 173, và liệu rằng tiếp theo trong cuộc tỉ thí luyện đan này, Tiêu Viêm có thể giành được chiến thắng không? Theo dõi tiếp tập 174 trên kênh YouTube Review 5 phút vào tuần sau các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!